Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng hàm VLOOKUP kết hợp với hàm Offset ở trong Excel. Thì có rất nhiều bạn không biết cách sử dụng hàm Offset để kết hợp với hàm VLOOKUP như thế nào. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn ở trong cái video này để các bạn biết cách sử dụng. Thì bình thường ấy thì chúng ta hầu hết mọi người đều biết cách sử dụng hàm VLOOKUP. Đa phần là các bạn biết, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ thì chúng ta làm quen với cái việc là sử dụng cái hàm offset, và sau đó là chúng ta sẽ ứng dụng cái hàm offset này ở trong thực tế như thế nào. Thì như cái bức ảnh ở trên màn hình các bạn thấy, mình có chụp ảnh lại và mình có điền các cái thông tin để cho các bạn rõ. Thì hàm offset đầu tiên là cái đối số đầu tiên là reference, tức là vị trí ô bắt đầu. Vị trí ô bắt đầu có nghĩa là chúng ta sẽ phải chọn một cái ô nào đó làm cái mốc đầu tiên. Đấy, ví dụ bây giờ mình sẽ lấy cái hàm offset ra cho các bạn xem nhé. Các bạn có thể là sử dụng bằng cách là các bạn gõ hàm offset, rồi mình sẽ bấm vào Fx này để mình cho cửa sổ hàm offset hiện lên. Thì như các bạn thấy, cái đố số đầu tiên là ô reference, là cái ô làm mốc đầu tiên của cái hàm offset. Thì chúng ta giả sử như chúng ta sẽ chọn vào cái ô này chẳng hạn như vậy, thì chúng ta gọi cái ô này làm cái điểm xuất phát của cái hàm offset. Rồi tiếp theo, round có nghĩa là gì? Round có nghĩa là chúng ta muốn di chuyển bao nhiêu dòng. Đấy, chúng ta muốn di chuyển bao nhiêu dòng. Giả sử bây giờ mình sẽ chọn là mình để là số 1. Vậy thì có nghĩa là chúng ta sẽ di chuyển một dòng. Chúng ta sẽ di chuyển một dòng. Và đây column có nghĩa là chúng ta muốn di chuyển bao nhiêu cột. Giả sử chúng ta cũng để số 1. Đó, thì nó sẽ di chuyển là một cột. Đấy, di chuyển một dòng và một cột. Còn 2 có nghĩa là gì? Là số lượng dòng mà chúng ta muốn tức là sau khi mà chúng ta muốn di chuyển đó thì cái số lượng dòng mà chúng ta muốn cái hàm offset này nó chọn đấy, số lượng dòng chọn đấy. Đấy, các bạn hiểu là số lượng dòng chọn đấy. Ví dụ mình muốn từ đây đến đây này, thì đây này là cái số lượng dòng này, tức là chúng ta có 1, 2, 3, 4 dòng. Đó, 2 này có nghĩa là cái số lượng dòng mà chúng ta muốn là bao nhiêu dòng đấy. Đấy các bạn nhé, số lượng dòng. 2 này chính là cái số lượng dòng. Đấy, ví dụ chúng ta đã di chuyển một dòng từ cái ô này xuống tới ô này, tức là nó di chuyển một dòng. Sau đó tính từ một cái dòng này, chúng ta muốn có bao nhiêu cái dòng nữa, thì cái 2 này là chính là cái chiều cao của cái kích thước, là chính là cái số lượng dòng các bạn nhé. Rồi, còn width này là gì? Là cái chiều rộng, là chúng ta muốn bao nhiêu cột. Đấy, bao nhiêu cột. Ví dụ bây giờ mình quét từ đây sang đây, thì đây gọi là width, tức là chiều rộng. Đó, chiều ngang, các bạn có thể hiểu chiều ngang hoặc chiều rộng. Đó, thì có nghĩa là ví dụ mình quét chọn như thế này thì width này thì có nghĩa là kích thước của width sẽ là 3, tức là 3 cột. 1, 2, 3, tức là 3 cột. Còn 2 này là kích thước của dòng, tức là số lượng dòng, các bạn hiểu là số lượng dòng. Còn width này là số lượng cột. Đó, bởi vì nếu trường hợp mình ok như thế này thì các bạn sẽ thấy là kết quả nó sẽ trả về value. Bởi vì sao? Bởi vì hàm offset nó không bao giờ nó đứng một mình. Hàm offset không bao giờ đứng một mình, mà nó sẽ phải kết hợp với một cái hàm khác. Thì bây giờ mình ví dụ như thế này nhé. Bây giờ giả sử cái ô, mình chọn vào cái ô này, mình bôi vàng cho các bạn thấy nhé. Mình bôi màu cho các bạn thấy. Bây giờ nếu giả sử mình di chuyển một dòng thì nó sẽ xuống cái ô này. Đó, mình tô màu tiếp theo nhé. Đấy, khi mà mình di chuyển một dòng thì từ cái ô này nó sẽ xuống đây. Đó, và nếu mà mình di chuyển là một cột thì nó sẽ di chuyển sang bên này tiếp, di chuyển sang bên này là một cái màu thứ hai như thế này. Đó, ví dụ như này, nếu đầu tiên chúng ta chọn cái ô màu xanh này là mốc, mà sau đó chúng ta di chuyển một dòng thì nó sẽ di chuyển xuống cái dòng này. Và nếu chúng ta di chuyển một cột thì sau đó
hàm sẽ di chuyển, sẽ chọn cái ô màu xanh này. Đó, ý nghĩa là như vậy. Đây là trường hợp chúng ta di chuyển theo chiều dương, đúng không ạ? Chúng ta di chuyển theo chiều dương là từ trên xuống dưới này, và từ trái qua phải này là di chuyển theo chiều dương các bạn nhé. Chiều dương. Còn chiều âm thì sao? Ví dụ chúng ta vẫn copy cái ô này, chúng ta để xuống đây. Nếu mà di chuyển theo chiều âm nhé, giả sử bây giờ chúng ta di chuyển là chỗ này mình ghi chú là di chuyển một dòng và một cột các bạn nhé. Đấy, trường hợp trên là di chuyển một dòng và một cột. Còn bây giờ là một cột này sang một cột sang trái, sang phải. Đây là di chuyển một dòng xuống dưới các bạn nhé. Xuống dưới. Thì mặc định sẽ là chúng ta hiểu là chúng ta di chuyển từ trên xuống này và từ trái sang phải, đúng không ạ? Thì mình gọi là chiều dương nhé các bạn nhé. Chiều dương bởi vì những con số chúng ta điền trong hàm offset là chiều dương. Còn chiều âm thì sao? Bây giờ chúng ta sẽ di chuyển nhé. Di chuyển lùi về một dòng và lùi về một cột. Thì đây gọi là di chuyển theo chiều âm. Đấy, chiều âm chúng ta hiểu là chiều ngược lại các bạn nhé. Chiều ngược lại. Đó. Thế thì khi mà chúng ta làm như vậy thì cái hàm offset nó sẽ di chuyển như thế nào? Đầu tiên là di chuyển lùi về một dòng. Cái này mình cứ để đây cho các bạn thấy nhé. Rồi, di chuyển lùi về một dòng thì hàm offset nó sẽ di chuyển lên đây, là di chuyển ngược lên trên. Đấy các bạn nhé. Đó. Đầu tiên vị trí mốc là ô này, di chuyển lùi về một dòng là di chuyển lên trên này, và lùi về một cột là sẽ di chuyển sang bên này. Đó là cái ô này. Ô này các bạn nhé. Đó. Thì đây mình các bạn hiểu là di chuyển theo chiều âm là chiều ngược lại, chiều âm. Tức là chúng ta sẽ phải viết con số âm ở trong hàm offset các bạn nhé. Rồi, thế thì bây giờ mình sẽ điền cái trường hợp này ở trong hàm offset như thế nào cho các bạn biết, và mình điền cái trường hợp này trong hàm offset như thế nào. Đầu tiên mình sẽ ví dụ mình đặt cái dấu bằng ở đây đi. Dấu bằng mình lấy hàm offset. Đầu tiên chúng ta phải hiểu hàm offset như thế nào đã, sau đó chúng ta mới dùng nó được các bạn nhé. Trường hợp đầu tiên là chúng ta di chuyển xuống một dòng, chúng ta sẽ chọn ô này làm mốc, đúng không ạ? Chúng ta chọn ô này làm mốc này. Sau đó chúng ta di chuyển xuống một dòng thì chỗ này chúng ta sẽ để số 1 này. Đó. Và chúng ta sẽ di chuyển một cột, có nghĩa là chúng ta cũng điền số này số 1. Còn hai cái này là chúng ta sẽ chưa cần quan tâm đến, bởi vì lúc này chúng ta đang chỉ là di chuyển một dòng và di chuyển một cột thôi. Còn các bạn thấy trong cái cửa sổ hàm offset này, các bạn thấy có những chữ màu đậm, đen đậm như thế này này, là những cái đối số mà chúng ta bắt buộc phải có, tức là chúng ta phải khai báo cho nó. Còn với những cái đối số mà viết chữ mà không phải tô đậm đen như thế này, có nghĩa là có thể có hoặc là không các bạn nhé. Trong hàm nào cũng vậy. Đấy, các bạn hiểu là như vậy. Đó, nếu mà mình chọn thì đương nhiên là mình ok thì đương nhiên nó sẽ báo lỗi value thì đương nhiên rồi. Như mình nói các bạn, hàm offset nó không bao giờ nó đứng một mình, mà nó sẽ phải kèm theo một cái hàm nào đó khác. Đó. Thế thì mình đang giải thích cho các bạn biết là khi mà di chuyển một dòng thì nó sẽ như vậy. Chúng ta sẽ khai báo trong hàm offset là như vậy. Thì cái kết quả cuối cùng sau đó, sau khi mình sử dụng cái hàm offset này mà mình khai báo như thế này này, thì kết quả cuối cùng ấy thì cái hàm offset nó sẽ chọn cái ô này các bạn nhé. Hàm offset nó sẽ chọn cái ô này các bạn nhé. Đó, đấy là di chuyển theo chiều dương. Còn di chuyển theo chiều âm thì như sau. Chúng ta giả sử chúng ta cũng đặt công thức ở đây, chúng ta nhập dấu bằng hàm offset như thế này. Bởi vì hàm offset nó rất là mới đối với rất là nhiều người, cho nên là mình phải giải thích cho các bạn kỹ cái điểm này thì các bạn mới dùng nó được, đúng không ạ? Đầu tiên chúng ta cũng sẽ chọn vào cái ô mà chúng ta sẽ xuất phát là ô này, đúng không ạ? Màu xanh này, chúng ta quy định cái màu xanh này là cái ô mà chúng ta bắt đầu xuất phát, đi từ đây, các bạn hiểu là đi từ đây này.
Rồi chúng ta lùi về một dòng đúng không? Di chuyển lùi về một dòng thì chúng ta chỗ này chúng ta sẽ ghi là -1. Đó, chúng ta sẽ ghi là -1 này. Chúng ta di chuyển lùi về một cột thì chúng ta cũng ghi là -1 ở đây luôn. Đó, thì cái kết quả cuối cùng của hàm offset nó sẽ chọn vào cái ô này các bạn nhé. Đấy, nó sẽ chọn ô này. Nếu mà mình ok ấy, thì nó sẽ chọn cái ô đấy, nhưng mà bởi vì chúng ta sẽ không thấy được kết quả, lý do là hàm offset sẽ không có đứng một mình được các bạn nhé. Thì để cái trường hợp mà lùi về một dòng và lùi về một cột thì chúng ta sẽ khai báo về số âm như này. Lùi thì các bạn hiểu là lùi về phía trên, đúng không ạ? Dòng, đối với dòng là lùi về phía trên, còn cột thì sẽ lùi sang bên trái. Nhưng nếu trường hợp mà các bạn không còn cái cột ở bên trái nữa, hoặc không có cột không có dòng ở trên nữa, thì trường hợp mà các bạn khai báo âm như này thì chắc chắn là trả về kết quả lỗi. Đấy, giả sử các bạn đang để ở ô A1 này mà các bạn khai báo lùi về một dòng, lùi về một cột thì làm gì có cột nào để mà lùi nữa, đúng không ạ? Đấy, hoặc là các bạn để ô nào đó bất kỳ ở dòng số 1 mà dòng đầu tiên này mà các bạn lùi thì chắc chắn là hàm offset sẽ báo lỗi, bởi vì là không còn dòng để mà lùi, đúng không ạ? Thì sẽ báo lỗi, các bạn chú ý cái điểm đấy. Rồi, thế thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái hàm VLOOKUP để kết hợp cái hàm offset để giải quyết những cái tình huống trong thực tế như thế nào các bạn nhé. Rồi, nếu bạn nào chưa đăng ký kênh, nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé các bạn nhé. Rồi, bây giờ như sau, bây giờ mình sẽ bình thường mình sẽ dùng cái hàm VLOOKUP để mình lấy cái chi phí từ cái bảng 2 sang bảng 1 nhé. Chúng ta sẽ sử dụng hàm VLOOKUP như thế này. Chúng ta bấm Fx như thế này, đúng không ạ? Chúng ta chọn vào cái mã giò này, sau đó chúng ta chuyển con trỏ xuống dưới và chúng ta sẽ quét chọn cái bảng bên này, đúng không ạ? Và chúng ta cố định lại. Tiếp theo là cột chi phí là cột số 2, đúng không? Chúng ta sẽ gõ số 2 ở đây, chỗ này là số 0, rồi tìm chính xác, chúng ta enter và chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Đúng không ạ? Đó, bình thường là chúng ta sẽ dùng cái hàm VLOOKUP như vậy. Nhưng mà nó có một cái vấn đề như thế này. Bây giờ mình thêm vài cái dòng ở đây các bạn nhé. Nó có vấn đề như này, nếu chúng ta dùng như vậy nó sẽ có một cái vấn đề như thế này. Bây giờ giả sử cái bảng này, bảng số 2 này mà được cập nhật thêm như thế này. Đấy. Mà được cập nhật thêm như thế này. Đó. Thì giả sử mình sẽ copy những cái mã này để sang bên này. Mình dán và mình kéo công thức xuống này. Thì các bạn sẽ thấy đó, hàm VLOOKUP trả về kết quả NA ngay lập tức. Bởi vì sao? Bởi vì lúc trước hàm VLOOKUP của chúng ta chỉ quét chọn đến cái dòng số 7 thôi. Các bạn thấy này, dòng số 3 đến dòng số 7, đúng không ạ? Đến dòng số 7 là đến đây thôi. Khi mà chúng ta cập nhật liên tục ở phía dưới này thì khi mà chúng ta kéo công thức ở đây thì hàm VLOOKUP sẽ trả về kết quả là NA, bởi vì là cái vùng mà chúng ta quét chọn, này nó không bao gồm những cái dòng mà chúng ta vừa giờ nhập ở đây, đúng không? Còn nếu trường hợp là gì? Trường hợp mà các bạn quét thừa ra, như thế này, các bạn quét rất nhiều xuống phía dưới chẳng hạn thế, thì nó sẽ gặp vấn đề là gì? Công thức sẽ bị rất là nặng, nó làm cho file của các bạn rất là nặng, bởi vì các bạn quét chọn rất là nhiều vùng dữ liệu, mà trong khi đó những cái vùng dữ liệu ở phía dưới là không có dữ liệu mà các bạn cần lấy. Thì như vậy thì các bạn làm cho cái công thức này và làm cho cái file của chúng ta sẽ rất là nặng. Đấy, rất là nặng các bạn nhé. Đó. Thế thì để khắc phục cái nhược điểm là cái file của chúng ta có nhiều công thức nó dẫn đến là nặng như vậy thì chúng ta sẽ kết hợp với cái hàm offset như sau. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Đó. Rồi, thế thì chúng ta làm như thế này này. Chúng ta sẽ đầu tiên nhé, mình sẽ trở lại, mình sẽ di chuyển cái phần này ra chỗ khác nhé. Mình di chuyển ra chỗ khác trước. Rồi, bây giờ chúng ta dùng hàm offset, chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta viết cái hàm VLOOKUP như bình thường như thế này. Chúng ta bấm vào đây, đúng không ạ? Chúng ta vẫn chọn vào cái code này. Sau đó chúng ta chuyển con trỏ xuống và chúng ta chỗ này chúng ta tạm thời chúng ta chưa làm gì hết. Cột thì chúng ta chắc chắn là lấy cột số 2 rồi, đúng không ạ? Chúng ta điền số 2 ở đây và cách dò là số 0, đúng không ạ? Chúng ta để số 0. Tiếp theo nhé, chỗ table array này bình thường là chúng ta sẽ quét như thế này, đúng không? Và chúng ta có thể quét thừa ra, đúng không? Đấy. Nhưng mà chúng ta không làm như vậy,
chúng ta sẽ để cái hàm offset ở đây. Đấy, thì chúng ta lấy hàm offset nhé. Mình bấm vào đây. Nếu trường hợp các bạn ở đây nó sẽ không có thì các bạn sẽ chọn more function này. Đấy, sau đó các bạn có thể gõ offset ở đây, gõ offset. Rồi sau các bạn chọn go nhé. Rồi hàm offset đây, sau chúng ta chọn OK. Đó, chúng ta đã lấy được cái hàm offset ra rồi. Tiếp theo là chúng ta sẽ chọn vào một cái ô làm mốc. Giả sử chúng ta sẽ chọn ô này làm mốc này, ô này làm mốc. Và chúng ta, bởi vì chúng ta cần phải quét cả cái bảng dữ liệu này, cho nên là chúng ta không di chuyển dòng nào hết. Chúng ta không di chuyển dòng nào và cũng không di chuyển cột nào cả. Tức là luôn luôn chọn cái ô G3 này, ô có chữ code này các bạn nhé. Đấy, mình khai báo như vậy có nghĩa là chúng ta tính từ điểm xuất phát là ô G3 và không di chuyển dòng nào, không di chuyển cột nào cả. Và chúng ta chỉ cần khai báo hai cái thông tin ở phía dưới này. Tức là chúng ta muốn cho Excel biết rằng là chúng ta cần phải khai báo một cái kích thước dòng nào đó, bằng nào dòng mà chúng ta muốn. Vậy thì có nghĩa là chúng ta muốn là tất cả những cái dòng mà có dữ liệu thì chúng ta sẽ tính đến cái dòng có dữ liệu đấy. Các bạn hình dung không? Đấy, tính đến cái dòng có dữ liệu đấy thôi. Vậy thì chỗ này chúng ta sẽ để một cái hàm kata ở đây. Các bạn bấm vào đây này. Sau đó các bạn sẽ chọn kata, có đây rồi đúng không? Còn nếu các bạn không có thì các bạn chọn more function. Sau đó các bạn sẽ viết kata ở đây. Kata, sau đó chúng ta chọn go thì hàm kata nó sẽ hiện lên cho các bạn. Sau đó các bạn chọn OK. Đó. Và chúng ta sẽ quét chọn. Ví dụ các bạn quét thừa ra như thế này, không sao. Quét từ đây đến đây. Đó, quét từ đây đến đây. Thì hàm kata nó sẽ trả về kết quả là số 5. Các bạn nhìn thấy trên hàm kết quả của hàm này trả về số 5 là chỉ có cái 5 cái dòng này thôi. 1 2 3 4 5. Đó, thì hàm kata trả về số 5 có nghĩa là trong cái vùng mình quét chọn này ấy, thì chỉ có cái 5 dòng là có dữ liệu thôi. Đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ quay trở lại hàm VLOOKUP bằng cách các bạn để con trỏ chuột lên cái hàm VLOOKUP trên thanh công thức này, các bạn để con chuột vào đây. Đó, đúng không ạ? Rồi, nhưng mà hàm offset chúng ta chưa xong, chúng ta còn cần phải khai báo bao nhiêu cột nữa, đúng không ạ? Thế thì chúng ta sẽ không để chuột vào hàm VLOOKUP mà chúng ta để chuột vào hàm offset, chúng ta để vào đây. Đó, thì hàm offset nó hiện ra cho các bạn. Tiếp theo là chúng ta khai báo là kích thước cột, đúng không ạ? Đây là kích thước hàng này, đúng chưa? Kích thước hàng của cái bảng dữ liệu của chúng ta. Rồi, thế thì bảng dữ liệu nó sẽ bao gồm bao nhiêu cột, bao nhiêu hàng, đúng không ạ? Thì chúng ta đã khai báo được là bảng dữ liệu này là bằng này, hàng này, đúng không? Có 5 hàng. Và tiếp theo cột thì ở đây chắc chắn là chúng ta chỉ có cố định là 2 cột thôi, bởi vì chúng ta lấy dữ liệu cột số 2. Vậy thì chúng ta sẽ để số 2 ở đây. Đó, thì đây là cái cách mà chúng ta khai báo cái hàm offset ở trong cái bảng tính này để chúng ta có thể lấy tự động này, lấy tự động dữ liệu. Khi mà dữ liệu được cập nhật tự động ở phía dưới này thì cái hàm kata này tự động nó sẽ tính thêm một cái hàng nữa. Cứ như thế, cứ như vậy. Các bạn hình dung không? Và công thức của chúng ta sẽ không làm cho cái file của Excel của chúng ta bị lặng. Đấy, nếu làm như này thì nó sẽ nhẹ, file nó rất là nhẹ các bạn nhé. Đó, bởi vì nó chỉ chọn tất cả những vùng có dữ liệu thôi, còn những cái vùng mà bị thừa thì sẽ không chọn các bạn nhé. Sau đó chúng ta chọn OK như thế này và chúng ta kéo công thức xuống đây, kéo công thức xuống đây. Đó, thì đương nhiên nó sẽ báo lỗi như vậy, đúng không? Bởi vì sao? Bởi vì là chúng ta không có cập nhật ở bên này, đúng không? Chúng ta không cập nhật ở bên này. Nhưng mà có một cái điểm chú ý như thế này. Mình để con chuột vào hàm kata này nhé. Mình để con chuột vào đây này, để chuột đây này. Xong mình bấm vào FX nhé. Riêng cái hàm kata cái chỗ này này. Đấy, các bạn vừa giờ các bạn thấy là mình bôi đen từ đây xuống đây, đúng không? Các bạn nên cố định nó lại để khi mà chúng ta kéo công thức ấy thì cái vùng này nó không thay đổi, thì chúng ta sẽ cố định F4 lại. Đó, cố định F4 lại như vậy các bạn nhé. Sau đó chúng ta OK và chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Đó, nó chắc chắn nó trở về kết quả NA, bởi vì cái mã này ở bên này đâu có đâu, đúng không? Rồi, thế bây giờ chúng ta giả sử chúng ta nhập những cái mã này vào. Đấy, mình copy, mình dán vào đây nhé. Rồi mình điền những con số vào, copy này, mình dán vào đây. Đấy, các bạn thấy chưa? Bên này trả về kết quả ngay lập tức. Nếu giả sử bây giờ mình nhập thêm một cái giá trị nào đó, mình nhập thêm một cái giá trị nào ở đây nhé. Ví dụ là
mình viết là gì nhỉ, orange chẳng hạn thế đấy. Mình viết một cái gì đó đấy, ví dụ mình viết là orange. Giả sử mình viết như vậy các bạn nhé. Đấy, giả sử mình viết như vậy và sau đó mình sẽ viết cái số tiền ở đây, giả sử là 15 đô đi, enter. Đấy, 15 đô đúng không? Bây giờ mình chỉ viết là orange ở đây thôi, enter này, và mình kéo công thức xuống này. Đó, các bạn thấy chưa? Đấy, nó sẽ tự động, cái hàm offset ấy nó kết hợp để nó sẽ tự động nó lấy cho chúng ta cái vùng dữ liệu mà khi mà chúng ta cứ nhập dữ liệu ở dưới này, cứ nhập ở dưới này, cứ nhập ở dưới này, và chúng ta cập nhật. Khi mà chúng ta cập nhật ở bên này thì chúng ta chỉ việc kéo công thức xuống thôi, thì hàm sẽ trả về kết quả như chúng ta mong muốn. Thì đây là cái cách sử dụng cái hàm VLOOKUP kết hợp với cái hàm offset này. Mình sẽ làm lại một lần nữa cho các bạn xem nhé, vì nó cũng hơi là rắc rối một chút xíu, đúng không ạ? Chúng ta nhập dấu bằng này, đúng chưa? Các bạn lấy hàm VLOOKUP ra này, rồi chúng ta chọn Fx nhé, sau đó chúng ta chọn vào đây, đúng không ạ? Đấy, sau đó chúng ta ở chỗ này là chúng ta chắc chắn là lấy cái cột số 2 rồi, đúng không? Cách chọn là 0 rồi. Rồi chỗ này offset chúng ta để ở đây nhé, sau đó các bạn lấy hàm offset cho mình. Rồi chúng ta sẽ chọn cái ô này làm mốc này, các bạn hiểu chưa? Rồi chúng ta không di chuyển dòng nào hết, không di chuyển cột nào hết. Ở chỗ này chúng ta sẽ lấy một cái hàm Kauta, lấy hàm Kauta như thế này, chúng ta sẽ quét chọn từ đây đến đây chẳng hạn thế. Mình lấy ví dụ như vậy, chúng ta cố định lại hàm Kauta thì chúng ta cố định lại. Sau đó nhé, chúng ta để con trỏ vào hàm offset trên thành công thức này này, bấm vào nó và chúng ta khai báo cho hàm offset biết là kích thước cột là bao nhiêu. Đây là kích thước của cái dòng này. Đấy, số dòng đấy, các bạn hiểu là số dòng đấy, số lượng dòng đấy. Còn đây là số lượng cột mà hàm offset cần là bao nhiêu thì chúng ta điền là số 2. Tức là chúng ta tính từ cái ô G3 này, tính ô G3 này sang ô H3 sang cột H này là chúng ta cần 2 cột. Tức là kích thước chúng ta cần 2 cột. Đó, thì nó sẽ là một cái vùng, đúng không ạ? Các bạn hiểu là một cái vùng. Đó, gồm bằng này dòng này chúng ta quét này. Này các bạn thấy không? Số 9 này có nghĩa là chúng ta quét 9 dòng, tính từ trên này xuống này. Đó. Nhưng mà cái kết quả của cái hàm Kauta là sẽ là 9 dòng, bởi vì chúng ta có điền cái thông tin ở phía dưới này rồi, đúng không ạ? Sau đó chúng ta chọn OK này và chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Đó, nếu các bạn làm như này, khi mà các bạn cứ nhập dữ liệu ở bên này, cứ nhập bình thường, các bạn chỉ kéo công thức thôi thì nó sẽ tự động trả về kết quả đúng cho chúng ta. Cái ưu điểm của hàm offset kết hợp với hàm VLOOKUP là làm duy nhất là làm cho cái file nhẹ hơn các bạn nhé, làm cho cái file của các bạn nhẹ hơn, đó là cái ưu điểm. Còn nếu mà chúng ta cứ dùng hàm VLOOKUP và chúng ta quét thừa ra như thế này thì giải quyết được vấn đề ngay, không cần phải làm gì phức tạp. Nhưng mà khi mà chúng ta kết hợp cái hàm offset là giúp cho file của Excel của chúng ta nhẹ hơn các bạn nhé. Đó là cái ưu điểm của cái hàm VLOOKUP kết hợp với cái hàm offset. Đó, thì mình sẽ để cái file này ở dưới cái phần mô tả của video, các bạn có thể tải và các bạn có thể làm theo. Mình là Mr. Cảnh Excel, cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới nhất các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.